Bạn có biết, trước khi Megalodon trở thành nỗi kinh hoàng của đại dương, từng có một thủy quái khác khiến mọi sinh vật phải khiếp sợ. Đó chính là Dancotheus, một trong những kẻ săn mồi đáng sợ nhất từng xuất hiện dưới lòng biển. Sống cách đây khoảng 380 triệu năm, Dancotheus không sở hữu những chiếc răng khổng lồ như cá mập. Thay vào đó, phần đầu của nó được bao phủ bởi lớp giáp xương dày, còn hàm dưới là những lưỡi cắt sắc bén có thể nghiền nát con mồi. Với chiều dài có thể đạt khoảng 6 đến 8 mét và trọng lượng ước tính lên tới vài tấn, nó là một trong những sinh vật săn mồi đứng đầu chuỗi thức ăn vào thời Devon. Và điều đáng sợ nhất là Dancotheus có một bộ hàm khép lại với tốc độ cực nhanh, tạo ra lực cắn khủng khiếp và có thể xé nát những con cá lớn chỉ trong khoảnh khắc. Hàng trăm triệu năm trước Megalodon xuất hiện, Dancotheus đã từng là ông vua của biển cả.